các cái buổi tập huấn cùng đến với một sáng tác của linh mục Thuận Thịnh, nhạc phẩm Gặp Chúa trên quê hương. Và ca khúc này chúng tôi trần kính mời quý cha và tất cả quý vị thưởng thức qua phần tham gia biểu diễn của nữ ca sĩ Diệu Huyền cùng vườn múa minh họa của ca đoàn Teresa. Xin một trống tay đầu nhiệt cho ca sĩ Diệu Huyền.
Xin được cảm ơn những ca sĩ Diệu Huyền cùng với ca đoàn Terosa ngày hôm nay. Xin cảm ơn rất nhiều và xin cảm ơn có mặt Lê Thắng, tất cả quý vị.